ký. Dạ, sếp anh hãy ký vào đây giúp em. Cảm ơn. Khi làm ra rất nhiều công việc khác nhau và tôi nhận ra nếu tiếp tục đi làm thuê cho người khác thì không thể thực hiện được ước mơ của mình. Vì vậy tôi đã bước ra khởi nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực mỹ phẩm. Chào các em, hôm nay là một ngày kinh doanh từ khách hàng nhé. Và với kinh doanh mỹ phẩm thì tôi cũng đã nhanh chóng có cho mình 15 đại lý phân phối mỹ phẩm. Công việc kinh doanh đó mang lại cho tôi một nguồn thu nhập rất tốt. Đơn hàng thì tốt rồi đó, em hãy gửi cho khách hàng đi nhé. Ok. Như các chị cũng thấy đấy, mặc dù tôi có thu nhập tốt và một sự thành công nhất định trong công việc kinh doanh, nhưng tôi vẫn thiếu tự tin về sức khỏe của mình và tôi vẫn đau đáu tìm một cơ hội để có thể có sức khỏe tốt hơn. Và một lần tình cờ tôi đã biết đến Herbalife thông qua một người thân trong gia đình, đó là mẹ chồng của tôi. Mẹ chồng của tôi đã kiên trì chia sẻ sản phẩm và dưới sự kiên trì đó tôi đã đồng ý sử dụng sản phẩm và giảm được 11 kg. Herbalife không chỉ giúp cho tôi giảm cân mà còn giúp cho tôi thay đổi lối sống của mình trở nên năng động, lành mạnh hơn, điều mà tôi đã bỏ qua trong một khoảng thời gian dài. Và có lẽ một trong những sự kiện đánh dấu mốc quan trọng nhất trong cuộc đời của tôi đó là tham dự sự kiện Spectacular vào năm 2011. Tại sự kiện này tôi đã nhìn thấy được cuộc sống và cuộc đời ngoại hạng của những anh chị thành viên nhóm chủ tịch chia sẻ trên sân khấu tại sự kiện đó. Tôi nhìn xung quanh tôi thấy những thành viên Herbalife họ đang tập trung ghi chép các bài học, chăm chú lắng nghe những chia sẻ, và tôi đã thật có một khát khao một ngày nào đó tôi sẽ đứng trên sân khấu đó để chia sẻ câu chuyện của mình, truyền cảm hứng cho tất cả mọi người tham dự sự kiện. Và tôi đã có được một quyết định mạnh mẽ ngay tại thời điểm đó là sẽ lan tỏa thời gian cùng Herbalife. Quyết định kinh doanh Herbalife không phải là một quyết định dễ dàng. Đã không có ít lần trong hành trình của mình tôi muốn bỏ cuộc. Sau 3 năm không có thu nhập, gia đình tôi rơi vào hoàn cảnh khó khăn về kinh tế. Đó là thời điểm mà tôi mang thai bé thứ hai và tôi cảm thấy mình không thể tiếp tục với Herbalife. Tôi đã loay hoay, đã không biết phải làm như thế nào để có thể vượt qua hoàn cảnh đó. Tôi đã nói với người bảo trợ chắc có lẽ là không phải dừng lại với Herbalife, và trong suốt 6 tháng không làm việc gì nữa. Nhưng tôi chợt nhận ra Herbalife đã từng dạy cho tôi rằng thành công lớn chỉ đến từ sự kiên trì, nỗ lực, bền bỉ, quyết tâm và không từ bỏ. Và vợ chồng tôi lại tiếp tục nỗ lực và cố gắng kiên trì trên con đường của mình. Và sau 9 năm nỗ lực, cố gắng vượt qua mọi khó khăn và thách thức, vợ chồng tôi đã được công nhận ở vị trí là thành viên nhóm chủ tịch. Hãy biết rõ bản thân mình muốn gì, kiên trì vượt qua khó khăn và thách thức, viết nên câu chuyện của đời mình. Và 5 năm sau, hãy đứng trên sân khấu này để chia sẻ câu chuyện của mình và truyền cảm hứng cho hàng ngàn người khác. Và tôi, thành viên nhóm chủ tịch Lê Thị Kim Hoa. Cảm ơn tất cả các chị thành viên ạ. Cảm ơn tất cả các chị. Một lần nữa cho phép con xin gửi lời chào trân trọng nhất đến thành viên câu lạc bộ chủ tịch, các chị thành viên nhóm chủ tịch, và cũng như là Khoa rất là biết ơn các chị trong Ủy ban Hoạch định Chiến lược Quốc gia đã cho Khoa có cơ hội được có mặt trên sân khấu này để chia sẻ câu chuyện của mình. Và Khoa ước một ngày nào đó các anh chị ngồi ở rất là xa hàng cuối cùng có cơ hội để có mặt ở trên sự kiện và cảm nhận được cái cảm giác của Khoa của những cái ngày tháng đầu tiên khi mình đến với Herbalife. Mình cũng ngồi rất là xa và ngày hôm nay mình đã gần sân khấu hơn, có mặt ở trên sân khấu này. Cả nhà các chị hãy cổ vũ cho Khoa bằng một tràng pháo tay thật là dài.
đời của Thoa được ghi lại trong một thước phim rất là ngắn, khoảng 5 phút mà các chị vừa xem. Tuy nhiên thì Thoa cũng muốn chia sẻ một chút xíu về câu chuyện của mình, vì với một cái mong muốn là câu chuyện của mình sẽ có một cái góc nhìn, một cái điểm chung nào đó để quý chị thành viên có thể tìm thấy được cái điểm chung đó trong cái hành trình mà các anh chị đang đi cùng với Herbalife. Nhờ vậy thì các chị sẽ có động lực hơn cho cuộc sống của mình. Cho nên là trong phần của Thoa sẽ có rất là nhiều câu chuyện. Các chị sẵn sàng ngồi đến những giây phút cuối cùng, và trước khi chương trình kết thúc chúng ta hãy ngồi cho đến hết phần 5 phút cuối này. Các chị đã sẵn sàng chưa ạ? Các chị bên đây đã sẵn sàng chưa ạ? Thoa vẫn nhớ lại thời điểm khi mà Thoa học lớp 8. Thoa học lớp 8 và lúc đó là khoảng thời gian mà cha mẹ của Thoa thường xuyên là không có ở nhà. Và mẹ của Thoa thì bệnh rất là nặng và phải thường xuyên đi điều trị bệnh. Và một ngày nọ mẹ đã nói với Thoa là: con ơi, chắc là con học hết năm nay con phải nghỉ học, vì gia đình của mình rất là nghèo và mẹ thì bệnh nhiều, không có điều kiện để lo cho con tiếp tục học hành. Và lúc đó thì tôi đã nói với mẹ của mình là mẹ đừng có lo cho con sẽ cố gắng đi làm, kiếm tiền để con tự đi học, và con cũng cố gắng để dành thêm tiền để có thể phụ cho mẹ tiền thuốc men điều trị bệnh cho mẹ. Nhưng mà cái khoảnh khắc đó là khoảnh khắc mà tôi tự nhủ với bản thân mình, sau này khi lớn lên thì tôi không được khó khăn như cha mẹ của mình, và tôi cũng phải là một cái người mẹ khỏe mạnh để có thể đồng hành với con cái của mình tốt hơn. Tôi cũng hứa là sẽ có nhiều tiền hơn để lo cho mẹ mình có điều kiện y tế tốt hơn. Anh chị nào đây mà các chị còn cha mẹ ạ? Các chị còn cha mẹ đó ạ? Với cái lời hứa đó tôi đã không thể thực hiện với mẹ của mình, và không lâu sau khi cha mẹ của tôi mất thì lúc đó tôi đã quyết định, tôi chỉ mới học cấp 3 thôi, mới học lớp 10, lớp 11 thì tôi đã quyết định bỏ dở việc học hành của mình, lên thành phố Hồ Chí Minh để đi tìm việc làm. Bây giờ mới nhớ là mình có cái đồng đó. Các chị cho tôi một tràng pháo tay đi ạ. Và khi đi lên thành phố Hồ Chí Minh đi tìm việc làm thì tôi thật sự gian nan vất vả để đi làm nhiều công việc với ước mơ thay đổi cuộc sống. Và tôi từng làm qua rất nhiều công việc khác nhau, từng bước cũng học khổ túc, rồi bước chân vào giảng đường đại học để trở thành một sinh viên đại học ạ. Và tôi đã làm qua những công việc như là anh chị cũng thấy cái hoạt ảnh là tôi làm phục vụ, làm gia sư, làm trợ lý, thư ký, và công việc cuối cùng mà tôi đi làm thuê cho người khác đó chính là thu ngân. Và có một điều rất là tuyệt vời là ngày xưa tôi làm thu ngân trong một quán cà phê, thì cái người quản lý của cái quán cà phê đó ngày hôm nay anh ấy cũng có mặt trong hội trường này với vai trò là thành viên độc lập của Herbalife. Anh quản lý của em có thể đứng lên để cho mọi người bắt tay anh không ạ? Đây là tất cả các chị thành viên, tôi đã xin cho anh quản lý của mình 3 người con khỏe mạnh và rất là thông minh ạ. Và khi mà trải qua rất nhiều công việc khác nhau như vậy, học hỏi về cuộc sống, và tôi nhận ra là nếu mà tôi tiếp tục đi làm thuê cho người ta thì tôi không thể thực hiện được ước mơ của mình là trở nên thành đạt và khỏe mạnh. Và tôi quyết định ra kinh doanh mỹ phẩm. Từ những cái sản phẩm thủ công, ban đầu sản xuất những cái sản phẩm thủ công về mỹ phẩm chăm sóc da, thì trong một thời gian ngắn tôi cũng đã có cho mình 15 đại lý phân phối mỹ phẩm. Thì tôi nghĩ là mình cũng rất là thành công, có được một nguồn thu nhập tốt, nhưng mà tôi lại thiếu tự tin vì tôi không có môi trường để phát triển bản thân, cộng với cái áp lực công việc là phải thức khuya dậy sớm. Và đặc biệt hơn nữa là sau khi tôi sinh con đầu lòng thì tôi bị thừa cân và sức khỏe của mình không có được tốt lắm. Và thì lúc đó thì tôi tình cờ đọc được một dòng trạng thái ở
trên mạng xã hội của một người hoàn toàn xa lạ. Bạn ấy tên là bạn Kha, và bạn có viết một dòng trạng thái như này: mình đang cần tìm người hợp tác kinh doanh bữa ăn lành mạnh. Và tôi rất là tò mò, tôi đã nhờ mẹ chồng của tôi đến gặp bạn Kha để tìm hiểu xem cái mô hình kinh doanh đó là như thế nào. Và sau khi mẹ chồng đến tìm hiểu thì mẹ chồng đã quyết định trải nghiệm sinh hoạt tại một nhóm dinh dưỡng của Herbalife. Một cái điều rất là đặc biệt như này, khi mẹ chồng đến trải nghiệm sau 1 tháng, mẹ chồng tôi cảm thấy sức khỏe của mình tràn đầy năng lượng hơn và quay về chia sẻ sản phẩm để tôi sử dụng để giảm cân. Nhưng mà thời gian đầu thì tôi không đồng ý sử dụng sản phẩm này đâu. Và sau này tôi nhận ra là một trong những cái điều may mắn trong cuộc đời của mình đó chính là người bảo trợ đã không từ bỏ mình. Tôi nghĩ là một số anh chị ở đây cũng thấy là mình may mắn, vì ngày đó mà người bảo trợ chia sẻ cho mình từ chối, nay người bảo trợ không kiên trì, có lẽ bây giờ mình không có ở đây, đúng không ạ? Và tôi rất là cảm ơn người bảo trợ đã kiên trì trong suốt 4 tháng để tôi quyết định sử dụng sản phẩm. Và kết hợp với việc tập luyện hợp lý, tôi đã giảm được 11 kg. Và đây là kết quả không điển hình. Những cái sự nỗ lực cố gắng khác nhau thì sẽ có kết quả khác nhau. Các chị có biết lý do vì sao mà người bảo trợ chia sẻ sử dụng sản phẩm tôi không đồng ý nhưng sau cùng tôi lại quyết định dùng không ạ? Trong một buổi tiệc trà tại nhà, mẹ chồng tôi là một cái người phụ nữ nhỏ bé nhưng mà có một cái sự thông minh rất là lớn. Mẹ chồng tôi đã nói là con hãy tới làm cameraman, quay lại giùm mẹ cái khoảnh khắc tiệc trà. Mẹ đang cần người quay lại để mẹ rút kinh nghiệm. Hay không ạ? Rất là hay. Và tôi ngây thơ, tôi cứ nghĩ là bảo trợ mình cần sự giúp đỡ, mà mẹ chồng cần sự giúp đỡ, con dâu không thể nào từ chối được. Thế là tôi đã quyết định đến để quay phim giùm. Anh chị thấy có một cái phone màu đỏ không ạ? Đây quay lại cảnh mẹ làm tay trà. Mình cứ nghĩ là mình giúp đỡ thôi, nhưng mà khi mà tập trung quay phim để mà hỗ trợ cho mẹ chồng thì tôi mới nhận ra là cái sản phẩm Herbalife rất là tuyệt vời. Và tôi hiểu được cái nền tảng khoa học đằng sau cái sản phẩm của Herbalife. Nhờ vậy đó mà tôi quyết định sử dụng sản phẩm. Hay không ạ? Đó là một cái cách mời rất là hiệu quả dành cho những người bảo thủ giống như tôi. Mà sau khi giảm cân xong thì tôi nghĩ lúc đó tôi rất là mãn nguyện về cuộc sống của mình. Có công việc kinh doanh tốt, vừa sinh con đầu lòng, lại vừa giảm cân xong, tự tin hơn, xinh đẹp hơn. Người bảo trợ mời tôi tham dự vào cơ hội kinh doanh Herbalife. Lúc đó tôi lại tiếp tục từ chối. Người bảo trợ của tôi một lần nữa lại rất là thông minh. Người bảo trợ nói là công việc kinh doanh mỹ phẩm của con đang phát triển rất là tốt, nhưng mà ở Herbalife có một cái kế hoạch trả thưởng vô cùng tuyệt vời. Con hãy tới để con học cái kế hoạch trả thưởng đó, để con quay trở về, biết đâu con có thể áp dụng được vào trong công việc phân phối mỹ phẩm của mình và trả thưởng cho các đại lý phân phối tốt hơn. Hay không ạ? Thế là tôi quyết định tham dự một sự kiện Spectacular vào tháng 1 năm 2014. Và như các chị cũng đã thấy trong cái phần hoạt cảnh, tôi tham dự sự kiện đó và tôi thấy được những cái anh chị chủ tịch đứng trên sân khấu, họ chia sẻ họ thực sự có được một cuộc đời ngoại hạng. Tôi vì xuất phát điểm là một người nghèo khó cho nên tôi cứ nghĩ rằng thành công là kiếm được nhiều tiền. Nhưng mà trên sân khấu đó là những người họ không chỉ là kiếm được tiền mà họ giúp được cho rất là nhiều người có sức khỏe. Họ thay đổi được cuộc sống của rất nhiều người. Họ có cuộc đời tự do, họ đi được mọi đất nước, họ đi nhiều nơi trên thế giới. Và họ thậm chí có thể thừa kế lại sự nghiệp đó cho con cái của mình. Và tôi đã có một cái định nghĩa khác về thành công. Tôi quyết định, tôi nghĩ là mỗi một thành viên trong Herbalife sẽ có 2 quyết định quan trọng. Quyết định thứ nhất có thể là cái quyết định sẽ làm Herbalife, sẽ thuộc về một phần của Herbalife. Và quyết định thứ hai có thể là cái quyết định mình sẽ là ai trong Herbalife. Các chị thử ghi xuống nha. Quyết định làm và quyết định sẽ trở thành ai trong Herbalife. Và cái khoảnh khắc tại sự kiện Spectacular của 11 năm về trước, tôi đã quyết định làm toàn thời gian cùng Herbalife. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta đã có cho mình quyết định sẽ
trở thành một phần của Herbalife ạ. Một phần của Herbalife. Bao nhiêu các chị đi thấy phần bên đây quyết định trở thành một phần của Herbalife ạ? Có một số anh chị vẫn chưa giơ tay, các đang bận ghi lắm ạ. Tôi đã quyết định trở thành một phần của Herbalife ngay tại sự kiện đó. Và quay trở về, tôi mở một nhóm dinh dưỡng đầu tiên và anh 10.000 tờ thư mời. Một sự hào hứng. Thời gian đầu của Herbalife là một thời gian cực kỳ hào hứng và tôi học hỏi được rất nhiều từ Herbalife, từ các anh chị chủ tịch trong Herbalife, từ đội nhóm các chị tuyến trên của mình. Tôi có một kỷ niệm rất là vui khi đi phát thư mời. Một lần nọ khi tôi phát thư mời cho một anh khách hàng tiềm năng, và sau khi anh khách hàng này anh nhận được cái tờ thư mời của tôi xong, anh nhìn tôi nhìn anh chị biết anh nói gì không ạ? Cô có ngoại hình tốt như vậy, anh thấy là cô cũng không có kém gì hoa hậu. Bộ cô không tìm được việc gì làm sao mà cô đi phát tờ rơi? Nếu mà là các chị thì các chị trả lời sao ạ? Tôi nhanh trí, tôi nhìn vô trong hai khoảng. Dạ, em không phát tờ rơi, mà em là người có thể giúp cho anh giảm được cái vòng hai của anh và cải thiện được cái sức khỏe trở nên tốt hơn thông qua một chế độ ăn khoa học hơn, lành mạnh hơn. Và bài học đó chính là bài học mà tôi đã học được từ tuyến trên của mình. Đó là gì ạ? Anh chị thành viên ngồi ở sau hoặc là xa, các chị có thể ghi lại. Người khác có thể không tin bạn, nhưng họ sẽ tin vào sự tự tin của bạn. Và các chị có tự tin với sản phẩm của chúng ta không ạ? Yes. Và một bài học về sự tự tin nữa. Bạn có thể mất tất cả, nhưng đừng bao giờ mất sự tự tin vào bản thân mình. Bao nhiêu người sẽ không bao giờ mất sự tự tin vào bản thân mình ạ? Cảm ơn các chị rất là nhiều ạ. Nhưng và kể cả khi là cái sự tự tin của chúng ta rất là lớn, nhưng mà một khoảng thời gian dài không có kết quả thì sự tự tin đó còn không ạ? Tôi đoán là một số người sự tự tin của mình sẽ vơi dần, đúng không ạ? Và tôi cũng không ngoại lệ. Tôi rất là tự tin vào Herbalife, tôi đã từng rất tự tin vào sản phẩm và tự tin vào bản thân mình. Nhưng sau khi phát 10.000 tờ thư mời, đóng cửa 3 nhóm dinh dưỡng, tôi cũng không còn tự tin lắm. Không còn tự tin lắm các chị. Và đôi khi niềm tin lớn nhưng kết quả chưa đến. Ai trong số chúng ta cũng có thể lầm tưởng rằng cơ hội Herbalife không dành cho mình. Các chị có một sự đồng cảm, các chị đã từng ít nhất một lần muốn bỏ cuộc, chắc chắn các chị sẽ thấm được cái trải nghiệm này, đúng không ạ? Đó là cái khoảng thời gian năm 2016, khi mà tôi mang thai bé thứ hai được 5 tháng. Sức khỏe của tôi thời điểm đó cũng không được tốt cho lắm, cộng với việc là suốt một khoảng thời gian dài những cái thu nhập nó chưa được như mình kỳ vọng, cho nên là tôi đã thực sự trong suốt 6 tháng tôi không làm gì nữa hơn là tôi không đi sự kiện, tôi không nghe điện thoại của người bảo trợ, không nghe điện thoại của tuyến trên, tôi chỉ làm một việc thôi ạ, là vẫn tiếp tục sử dụng sản phẩm để chăm sóc sức khỏe cho mình và gia đình của mình, nhưng tôi không làm gì cả. Và tôi cứ nghĩ là Herbalife rất là tốt, nhưng có vẻ như nó không phù hợp với mình. Trong thời gian tôi bỏ cuộc thì có một cái người tình một của tôi là em họ, bạn ấy vẫn chăm chỉ đi mời khách hàng và bạn mời được đúng một người khách hàng. Và cái người khách hàng này, từ người khách hàng này phát triển ra được 10 giám sát viên tích cực. Và tôi nghĩ là lúc mà mình nỗ lực là cố thì không có ai, đến khi mình từ bỏ thì 10 giám sát viên tích cực. Tôi sinh con tôi được 2 tháng tuổi. Tôi nghĩ là nếu không là Herbalife thì tôi có thể làm gì để thay đổi cuộc sống của mình, tôi có thể làm gì để thực hiện được ước mơ với mẹ, ước mơ mà tôi đã từng mơ và đã từng hứa với mẹ của mình là trở thành một người khỏe mạnh và thành đạt. Nếu mà không phải là Herbalife thì tôi sẽ làm gì? Khi con thứ hai của tôi được 2 tháng tuổi, tôi đã quyết định là tôi sẽ làm lại với Herbalife. Và tôi may mắn nhận được một cuộc gọi từ tuyến trên của tôi, đó là thành viên nhóm triệu phú chị Lê Thị Trang. Chị Trang gọi: nếu em định bỏ cuộc đi Extravaganza về rồi bỏ
Hay quá. Và nếu mà mình không chắc thì mình cứ nghe trước rồi tính sau. Và lúc đó may mắn là tôi quyết định có mặt ở Extravaganza. Và khi có mặt ở sự kiện Extravaganza, anh chị còn nhớ quyết định đầu tiên trong đời của tôi, và quyết định quan trọng nhất trong đời làm Herbalife của tôi là gì ạ? Là toàn thời gian đúng không ạ? Và ở sự kiện Extravaganza này tôi đã có quyết định thứ hai. Và tại sao tôi có quyết định thứ hai đó? Là tại vì khi đến đây, tôi đến và tôi nghe được câu chuyện của hai anh chị thành viên, hoặc là những người có xuất phát điểm rất là bình thường, rất là bình thường, nhưng mà với mạng xã hội họ đã xây dựng cho mình một đội nhóm rất là thành công. Và tôi nghĩ là mình cũng có mạng xã hội, mình cũng đã từng kinh doanh mỹ phẩm thành công trên mạng xã hội. Vậy tại sao khi làm Herbalife mình chưa bao giờ đăng là mình đã giảm được 11 kg trên mạng xã hội? Và tôi nuôi dưỡng một hy vọng là tôi sẽ quay trở lại với Herbalife bằng mạng xã hội. Và tôi đã đưa ra quyết định thứ hai ngay tại sự kiện đó. Quyết định thứ hai của tôi là gì ạ? Là tôi sẽ trở thành thành viên nhóm chủ tịch của Herbalife. Các chị đã có quyết định thứ hai chưa ạ? Bao nhiêu người có quyết định thứ hai rồi ạ? Những người không giơ tay thì sao? Những anh chị không giơ tay thì sao ạ? Các chị đã có quyết định thứ hai chưa? Quyết định thứ hai của các chị là gì? Quyết định thứ nhất là một công Herbalife, và quyết định thứ hai là quyết định trở thành thành viên nhóm chủ tịch của Herbalife. Đó là quyết định quan trọng. Và anh chị khi hỏi quyết định trở thành chủ tịch, ai giơ tay hết đúng không ạ? Anh chị muốn trở thành nhóm chủ tịch, ở bên em người ta cũng muốn trở thành nhóm chủ tịch. Như vậy thì tôi muốn hỏi các anh chị là có phải tất cả những người giơ tay có thể trở thành chủ tịch không ạ? Anh chị nào chắc chắn mình sẽ trở thành chủ tịch hãy đứng lên ạ. Thì câu hỏi của tôi dành cho các chị là có phải tất cả chúng ta đều có cơ hội trở thành chủ tịch không ạ? Yes. Và để trở thành chủ tịch thì những người mà giơ tay và nói tôi chỉ cần làm 4 việc sau đây, chỉ cần làm 4 việc sau đây thì các chị hoàn toàn có thể có cơ hội để trở thành chủ tịch. Một người đã trở thành chủ tịch bằng 4 điều đó cho hay. Và anh chị nào đã sẵn đầy đủ giơ tay có thể cho tôi thấy số các chị không ạ? Điều thứ nhất, dùng sản phẩm có kết quả xuất sắc. Dùng sản phẩm có kết quả xuất sắc không phải là ai cũng làm được. Một số thành viên của tôi bây giờ bóc vào trong cái phòng eo còn một con trăng hoặc là một con rắn. Như vậy tôi hỏi các chị có kết quả xuất sắc chưa ạ? Chưa. Rồi điều thứ hai là gì ạ? Điều thứ hai là giúp thật nhiều người dùng sản phẩm và có kết quả xuất sắc giống như anh chị. Điều thứ ba là đi tìm và bảo trợ những người sẵn sàng làm việc một và việc hai. Đi tìm họ, đi tìm những người khác khao trong cuộc sống, những người không bao giờ chấp nhận cuộc sống của mình, và bảo trợ cho người ta biết dùng sản phẩm có kết quả, biết chăm sóc người khác dùng sản phẩm có kết quả. Và việc thứ tư là học cách trở thành lãnh đạo. Và đó chính xác là những gì mà chúng tôi đã quay trở về sau sự kiện Extravaganza. Chúng tôi miệt mài làm những điều đó trong vòng 3 năm. Các chị còn nhớ 10 người giám sát viên tích cực trong hệ thống là một trong những lý do mà tôi quay trở lại với Herbalife không ạ? 10 ngôi sao lấp lánh trên bầu trời Herbalife của tôi. Anh chị có tò mò thời điểm này họ ở đâu không ạ? Có đúng không ạ? Khi tôi quay trở lại và tâm huyết của Herbalife thì họ từng người ra đi bỏ Herbalife. Và bài học rút ra đây là gì ạ? Kể cả tất cả thành viên trong đội nhóm của chúng ta bỏ cuộc thì chúng ta hãy giữ lại một giám sát viên quan trọng nhất là chính mình. Đó chính là các bạn phải tái lập được. Và tôi đã áp dụng một bài học
gọi là một cái phương thức kinh doanh mà nhà sáng lập của Herbalife Matthew đã dặn, đó là dùng, đeo, gì ạ? Dùng. Anh chị nói theo tôi được không? Dùng, đeo, nói. Và tôi là dùng, đeo, nói trên mạng xã hội, là tôi dùng sản phẩm của quả tốt. Tôi đăng lên mạng xã hội mỗi ngày và tôi chết hàng ngày người. Anh chị ghi xuống vậy, dùng, đăng, chết. Dùng, đăng, chết dễ không ạ? Và cái này mới có 18 giờ một ngày. 18 giờ một ngày. Tôi chỉ đơn giản là dùng, đăng, chết 18 giờ một ngày trong vòng 3 năm. Và bắt đầu có những thành viên kinh doanh, có những khách hàng dùng sản phẩm và yêu sản phẩm lâu dài. Và tôi cùng với những thành viên trong đội nhóm của mình, những người đau lai đầu tiên, chúng tôi phát triển họ, chúng tôi xây dựng tâm thế, thái độ, niềm tin vào Herbalife của họ. Và cùng với những lãnh đạo đầu tiên trong đội nhóm của mình, xây dựng ra quy trình kinh doanh, xây dựng quy trình kinh doanh và phát triển. Chỉ trong vòng 3 năm, chúng tôi đã có khách hàng ở 63 tỉnh của Việt Nam và 20 quốc gia. Tôi vẫn nhớ tháng 1 năm 2014, lần đầu tiên tham dự một sự kiện của Herbalife, và tôi quyết định một ngày nào đó mình sẽ trở thành thành viên nhóm chủ tịch. Và thầy Vinron cũng đã từng nói, khi bạn biết vượt qua những khó khăn ở hiện tại và tập trung vào tương lai trước mắt, 5 năm sau nhìn lên và thấy bạn đã đạt được một mức độ nhất định, ngay cả khi bạn từng nghĩ là mình không thể. Thật ra cái lúc mà ước mơ trở thành chủ tịch thì trong đầu mình có rất là nhiều hoài nghi, không biết mình có làm được không nữa, không biết là mình có thực sự là có thể trở thành chủ tịch hay không. Nhưng mà Kim Loan dạy là chúng ta không cần phải nghĩ quá nhiều, chúng ta chỉ cần tập trung vào tương lai trước mắt và liên tục nỗ lực và cố gắng, liên tục nỗ lực vượt qua các khó khăn và thách thức, thì đến lúc đó chúng ta có thể đạt được một cái ước mơ mà kể cả khi đôi khi mình từng nghĩ là mình không thể. Và vợ chồng chúng tôi cũng đã được tuyên dương ở sân khấu ở sự kiện Extravaganza với vị trí là thành viên nhóm chủ tịch sau rất là nhiều năm nỗ lực và cố gắng. Cảm ơn các anh chị rất là nhiều ạ. Anh chị nhìn thấy ở đây có một cái cột mốc trong cái hành trình Herbalife của chúng tôi đúng không ạ? 3 năm đầu tiên với Herbalife thì chúng tôi sử dụng sản phẩm, học hỏi, làm việc, nhưng mà gần như là chưa có gì. Có ai ở đây mà đang kinh doanh Herbalife khoảng 3 năm không ạ? Khoảng 3 năm ạ? Khoảng 3 năm. 3 năm đầu tiên của chúng tôi gần như là chưa có gì. 3 năm đầu tiên gần như chưa có gì. Nhưng mà 2 năm tiếp theo, 2 năm tiếp theo thì chúng tôi hoàn thành được vị trí Get Team rồi. Như vậy thì tổng ra là 5 năm hoàn thành Get Team đúng không ạ? 5 năm hoàn thành Get Team. Nhưng mà 12 tháng tiếp theo sau đó thì vợ chồng chúng tôi đã đổi liên tục 3 pin, từ Get Team lên Get 2500, Meal Team và Meal 7500 chỉ sau 12 tháng. Anh chị nào ở đây mà đã từng nghe về câu chuyện cây tre Moso ạ? Một số người đúng không ạ? Tất cả mọi thứ trong Herbalife cần thời gian. Và bài học của tôi lúc ra ở đây là anh chị có thể ghi xuống, đặc biệt là các chị thành viên ngồi xa thật là xa đó, đừng bao giờ bỏ cuộc trước năm thứ 5. Đó là một bài học rất là quan trọng trong Herbalife. Đừng bao giờ bỏ cuộc trước năm thứ 5. Nhưng mà giống như anh Vũ Tuấn Khang có chia sẻ, chỉ cần kiên trì, không bỏ cuộc chưa đủ để giúp chúng ta thành công, mà chúng ta phải làm việc thực sự là chăm chỉ và nỗ lực. Và như chúng tôi thì chúng tôi làm việc 18 giờ mỗi ngày. Và mục tiêu tiếp theo là chúng tôi cũng rất là mong muốn giúp cho nhiều người đạt được cái vị trí mà mình từng đạt, đó là thành viên nhóm chủ tịch.
và cũng như là hoàn thành được thành viên nhóm chủ tịch 15K. Các chị cũng cổ vũ cho tôi không ạ? Anh chị hãy tiếp thêm năng lượng cho tôi để tôi hoàn thành được vị trí 15K được không ạ? Và chúng tôi cũng đã được mời đến văn phòng của tập đoàn Herbalife ở Mỹ và được chính ngài Michael O. Johnson đọc tiểu sử và gắn tên mình lên trên bức tường vinh dự tại trụ sở của tập đoàn. Đây là nơi mà tôi tin rằng sau này các thành viên trong đội nhóm của tôi khi mà họ trở thành thành viên nhóm chủ tịch và con cái của tôi sau này nữa, chưa gì là tôi thấy tôi đã có 3 viên kim cương rồi đó. Bây giờ tôi chỉ cần tìm 2 viên kim cương nữa là tôi có thể trở thành CC được đúng không ạ? Tôi tin rằng con cái của mình sau này trở thành chủ tịch đến đây và sẽ cảm thấy tự hào về cội nguồn của mình. Và Herbalife không chỉ là sự công nhận mà còn là một cái cơ hội để mà chúng tôi có thể sống tốt nhất cuộc đời của mình. Và Herbalife đã thay đổi cách mà chúng tôi sống. Chúng tôi, những thành viên trong đội nhóm của chúng tôi đã được đi học ở nhiều quốc gia, đến được nhiều vùng miền và vợ chồng chúng tôi cũng đã được 2 lần đến Mỹ tham dự sự kiện Honor một lần và một lần là được mời đến để vinh danh là vị trí thành viên nhóm chủ tịch mới. Và chỉ 2 tuần nữa thôi thì tôi, chồng tôi và một số anh chị thành viên nhóm chủ tịch ở đây sẽ có mặt tại sự kiện thượng đỉnh của Herbalife. Sự kiện thượng đỉnh và cũng như là kỷ niệm 45 năm thành lập tập đoàn Herbalife để tham dự sự kiện này. Và tôi nghĩ là có một số anh chị Miu Team và Miu 7500 ở đây, các chị cũng sẽ có mặt ở sự kiện đó đúng không ạ? Bao nhiêu người đã đạt chuẩn, anh chị là Miu và Miu 7500 đã đạt chuẩn có mặt ở sự kiện Honor sắp diễn ra 2 tuần tới. Mời anh chị đứng lên đúng không ạ? Đó là những nhà lãnh đạo tuyệt vời, chúng ta hãy cho những người là các đã đạt chuẩn sự kiện này. Anh chị rất là tuyệt vời. Và những anh chị thành viên nhóm staff còn lại, năm nay các chị chưa đạt chuẩn để đến sự kiện Honor này. Bao nhiêu các chị trong thành viên nhóm staff chúng ta sẽ cam kết chúng ta sẽ có mặt ở sự kiện Honor năm 2026 ạ. Anh chị nào cam kết anh chị hãy đứng lên cho cả các bạn này có thể nhìn thấy được sự cam kết các chị mà. Rồi các anh chị cũng có thể quay lại nhìn downline của mình vậy. Đó là những người mà chúng ta sẽ cùng với họ có mặt ở sự kiện năm sau. Và nếu mà không phải là Herbalife thì tôi nghĩ là tôi phải rất là giàu có thì tôi có thể giúp được người khác. Nhưng với Herbalife đây là một cái cơ hội mà tôi đã giúp được cho rất là nhiều người có sức khỏe tốt hơn thông qua những cái sản phẩm dinh dưỡng chất lượng cao và có một cái sự thay đổi cuộc sống, thay đổi về cái cách họ sống, cái sự phát triển bản thân, cái giá trị con người của họ thông qua cơ hội kinh doanh tuyệt vời của Herbalife. Rất là nhiều thành viên trong đội nhóm của tôi trước đây họ có sức khỏe không tốt, họ có cuộc sống không hạnh phúc, nhưng mà bây giờ với Herbalife họ đã có sức khỏe tốt hơn, họ có cuộc sống năng động hơn. Nhiều thành viên trong đội nhóm của tôi bây giờ là dân chạy chuyên nghiệp, chạy 10 cây, 21 cây, rất là giỏi và họ có cuộc sống đầy đủ, hạnh phúc và viên mãn hơn. Thật sự rất là biết ơn cơ hội Herbalife. Và ở đây ai đã giúp được người khác thông qua cơ hội Herbalife, chúng ta hãy cùng nổ một tràng pháo tay để chúng ta cảm ơn cơ hội này, cảm ơn các sản phẩm tuyệt vời của Herbalife. Tôi chân thành cảm ơn đội nhóm của mình ạ. Đội nhóm của tôi là những người mà tôi cảm ơn cơ duyên mạng xã hội. Cơ duyên mạng xã hội đã giúp cho tôi gặp gỡ và kết giao với những người mà chúng tôi chưa bao giờ biết nhau trước đây. Tôi cảm ơn các bạn rất là nhiều, những thành viên trong đội nhóm của tôi, vì các bạn đã tận tâm, các bạn đã dành cái tình cảm cũng như cái sự nỗ lực và cống hiến với Herbalife để chúng ta có thể giúp cho nhiều người khỏe mạnh hơn và hạnh phúc hơn. Đội nhóm của tôi các bạn đang ngồi ở đâu ạ? Xin cảm ơn các bạn rất là nhiều. Thank you. Và tôi có một cái lời nhắn gửi đến các anh chị có thể ghi xuống. Nếu mà các chị biết rõ 5 năm sau mình là ai, nếu biết rõ 5 năm sau mình là ai thì hãy kiên trì với những thách thức ngày hôm nay. Đã yes thì phải yes, yes. Nếu biết rõ 5 năm sau mình là ai, hãy kiên trì với những thách thức ngày hôm nay. Yes.
Yes. Quá nhỏ. Thằng này có yes không ạ? Yes. Những ngồi ngồi sát ở bên trong đó thì sao ạ? Các bạn yes lớn lên được không ạ? Còn bên đây thì sao? Yes. Rồi, cảm ơn các bạn rất là nhiều. Vợ chồng tôi cũng đã nhờ cơ hội Herbalife và sự nỗ lực và cố gắng của chúng tôi cùng với rất là nhiều thành viên khác, chúng tôi đã thay đổi được cuộc sống của mình trở nên tốt hơn. Tôi còn nhớ ngày xưa vợ chồng tôi đèo nhau trên một chiếc xe máy mua bằng tiền trả góp hàng tháng, và mỗi lần mà đến nhà khách hàng thì mặc một cái áo mưa cánh dơi, và hai vợ chồng thì chỉ có đúng cái bờ vai của chồng thôi là khô, còn lại là ướt từ đầu tới cuối. Và đi vô nhà khách hàng ngồi chăm sóc, nói chuyện, nâng cấp khách hàng xong, cơ thể của mình, quần áo của mình vừa hơi ráo nước một chút thì mình đi qua nhà khách hàng khác, mình cứ đi như vậy và mặc cái bộ đồ ướt đi như vậy, về tới nhà là bộ đồ khô luôn. Và thật sự những cái năm tháng vất vả đó, khi mà nghĩ lại tôi càng cảm thấy biết ơn vô cùng cơ hội này. Giờ đây sau những nỗ lực và cố gắng thì vợ chồng tôi cũng có phương tiện đi lại tốt hơn, ít nhất là không có đội mưa nữa, được không ạ? Có được ngôi nhà khang trang hơn. Anh chị thấy hình ảnh hai đứa con của tôi không ạ? Lúc đó là bé đầu tiên được đang là học sinh mầm non, bé mà đang ẵm trên tay là được 2 tháng rưỡi. Trai F1 và lô hội. Và cái khoảng thời gian đó là khoảng thời gian mà chúng tôi vô cùng khó khăn về kinh tế. Các chị có hình dung được hình ảnh là một cái ngày nọ khi mình thức dậy đó, là đứa con 2 tháng rưỡi của tôi đó, bị chuột cắn chảy máu tay. Tại vì chúng tôi ở trong một cái nhà trọ ẩm thấp, mưa xong thì nước ngập lên đến đầu gối, nước rút thì chuột và dán lên, và tôi phải sống chung với chuột và dán trong mấy năm. Và tôi nghĩ lại nếu mà không phải là Herbalife thì làm sao mà chúng tôi có cơ hội để thay đổi được cuộc sống của mình. Thật sự nghĩ đến những khoảnh khắc đó chúng tôi rất là biết ơn cơ hội này. Và giờ đây con cái của chúng tôi cũng, cả ba đứa con của tôi cũng có được cái điều kiện học tập tốt hơn, môi trường sống tốt hơn. Thật sự rất là biết ơn Herbalife. Các chị có nghĩ là đến một ngày nào đó, đặc biệt là những anh chị ở đây mà chúng ta còn khó khăn trong cuộc sống của mình, chúng ta có thể thay đổi được cuộc sống của mình bằng cơ hội Herbalife. Các chị có nghĩ là mình làm được không ạ? Yes. Các chị có niềm tin lớn vào điều đó không ạ? Các chị nếu mà có niềm tin lớn vào điều đó, hãy vỗ một tràng pháo tay thật sự lớn. Và đã nói thành công của bạn chỉ bị giới hạn bởi gì ạ? Sự làm việc chăm chỉ và Trí tưởng tượng của bạn thôi, đúng không ạ? Anh chị có sự chăm chỉ chưa ạ? Có sự chăm chỉ rồi. Chưa. Như vậy thì các anh chị cần phải có một trí tưởng tượng phong phú hơn về những gì mà chúng ta có thể đạt được ở Herbalife, được không ạ? Và tôi thật sự không dám nghĩ đến nếu mà 45 năm trước điều gì sẽ xảy ra nếu Mark Hughes không sáng lập ra công ty Herbalife. Thì cuộc sống của tôi, của gia đình tôi, của hàng trăm thành viên trong đội nhóm của tôi, của hàng ngàn khách hàng của tôi sẽ như thế nào nếu Mark Hughes đã không sáng lập ra Herbalife. Và các chị có bao giờ các chị thử hình dung xem ạ? Nếu 45 năm trước Mark Hughes không sáng lập Herbalife thì bây giờ sức khỏe của các chị như thế nào ạ? Và cuộc sống các chị như thế nào ạ? Và các chị có một cái cơ hội nào để mà các chị thay đổi cuộc đời của mình trở nên tốt đẹp hơn không ạ? Và chúng ta hãy, tay phải các chị đâu ạ? Đặt lên ngực trái của mình và gửi một cái năng lượng biết ơn đến Mark Hughes, người đã sáng lập ra tập đoàn này với một cái ước mơ lớn là để cho thế giới trở nên khỏe mạnh hơn và hạnh phúc hơn. Anh chị hãy gửi lời cảm ơn đến người sáng lập của chúng ta ạ. Cảm ơn Mark Hughes. Và tôi cũng xin chân thành gửi lời cảm ơn đến tất cả những anh chị tuyến trên của tôi ạ. Những tuyến trên của tôi và những tuyến trên của các anh chị
chị. Không ai khác, chính là họ là những người muốn các anh chị thành công hơn bất kỳ ai khác. Có đúng không ạ? Tuyến trên của chúng ta là người muốn chúng ta thành công hơn bất kỳ một ai khác. Và tôi xin gửi lời tri ân và biết ơn đến tất cả những chị tuyến trên của mình, các chị trong tuyến bảo trợ của mình. Đặc biệt là thành viên nhóm chủ tịch Một Kim Cương, chị Nguyễn Thị Thu Hằng đang ngồi đây ạ. Và anh Nguyễn Duy Tùng nữa. Và xin cảm ơn tất cả các chị, và đặc biệt là một lời cảm ơn dành cho người bảo trợ của tôi, người đã kiên trì chia sẻ Herbalife đến tôi. Đó là thành viên nhóm triệu phú 7.500 Nguyễn Thanh Trước và Nguyễn Hồng Dũng. Và các chị cũng có những người đã giới thiệu Herbalife cho mình đúng không ạ? Hãy vỗ một tràng pháo tay thật là dài và dồi dã dành cho người đã giới thiệu Herbalife cho chúng ta. Trong hành trình 12 năm với Herbalife, tôi có 4 bài học mà nhân cơ hội được đứng đây chia sẻ cùng các anh chị. Tôi muốn chia sẻ 4 bài học này. Các chị đã có sẵn sổ bút ở đó chưa ạ? Bài học đầu tiên của tôi đó là hãy biết rõ bản thân mình muốn gì. Các chị ghi xuống 3 điều mà các chị muốn làm cho cha mẹ của mình. 3 điều mà các chị muốn làm cho con cái của mình. Và 3 điều mà các chị muốn làm cho chính bản thân mình. Các chị muốn vị trí gì ạ? Ghét team, miêu team, hay là những chị tác team ở đây muốn trở thành chủ tịch. Các chị hãy ghi xuống chính xác là tháng nào, năm nào các chị sẽ làm cái điều gì, cho ai, cho mình, và hoàn thành vị trí nào cần phải có tháng, năm cụ thể. Các chị hãy ghi xuống ạ. Ghi vắn tắt thôi, tí về tối nay mình sẽ hoàn thiện sao, được không ạ? Rồi, và điều thứ hai, bài học thứ hai của tôi đó là hãy biết rõ bản thân mình cần phải làm gì để mà mình đạt được những điều mà mình mới vừa ghi xuống đó. Có nhiều người họ không đạt được những gì họ muốn bởi vì họ không biết họ muốn gì. Nhưng có nhiều người cũng không thể đạt được những gì mình muốn bởi vì cho dù họ có biết nhưng họ không biết phải làm như thế nào để đạt được nó. Như vậy thì giữa mục tiêu và kết quả, ở giữa đó chính là hành động một cách có chiến lược. Và điều thứ hai tôi muốn nói ở đây đó chính là cái chiến lược cụ thể để đạt được là gì. Hãy viết xuống ạ. Lên kế hoạch 3 tháng, 6 tháng, 1 năm, 3 năm, 5 năm và 10 năm cho cái hành trình của mình. Và hãy xác định được cụ thể mình sẽ làm việc với tuyến bảo trợ, người hỗ trợ mình là ai, làm việc với quy trình kinh doanh nào, và bám sát sự định hướng của thành viên nhóm chủ tịch đồng nhóm của mình. Không biết là các anh chị có ghi kèm không ạ? Im lặng như vậy chắc là đang ghi đúng không ạ? Hello. Ok, cảm ơn các anh chị đã tương tác ạ. Và tôi xin lỗi, điều thứ cuối cùng đúng không ạ? Điều thứ ba, điều thứ ba là hãy biết rõ những cái giá mà mình sẽ phải trả để mà mình có thể đạt được những điều đó. Cái giá này có thể là thức khuya hơn, dậy sớm hơn, làm việc nhiều giờ hơn, nhận được nhiều sự từ chối hơn, và có thể là một chút sự cô đơn trong hành trình đó. Các chị có chấp nhận trả những cái giá như thế nào? Cái giá mà các chị trả càng lớn thì thành công của chúng ta có thể sẽ càng lớn. Anh chị nào sẵn sàng trả giá cho những sự thành công của mình nữa không ở đây ạ? Tôi. Wow, bên đây thì sao ạ? Ta có sẵn sàng trả giá cho thành công của mình ở Herbalife không ạ? Và điều cuối cùng, điều thứ tư là hãy luôn luôn sống với lòng biết ơn và thái độ lạc quan về tương lai. Lòng biết ơn chúng ta đã biết rồi đúng không ạ? Thái độ lạc quan chúng ta cũng biết rồi. Đừng bao giờ để cái kết quả kinh doanh hiện tại ảnh hưởng đến cái thái độ làm việc của chúng ta. Trong Herbalife, mọi kết quả kinh doanh chỉ là tạm thời. Nó có thể tốt, nó có thể xấu. Nhưng rồi cái xấu có thể tốt và cái tốt có thể xấu. Như vậy thì những anh chị nào mà đang chưa có kết quả kinh doanh như mình mong đợi
đừng mất thời gian để tụt năng lượng. Lão Lan của Thoa mà nói Thoa là chị ơi em tụt năng lượng quá, thì Thoa chỉ nói đơn giản là gì, em làm còn ít quá, em còn có thời gian để tụt năng lượng. Như vậy thì Thoa muốn chia sẻ là gì? Đừng mất thời gian để tụt năng lượng. Nếu kết quả kinh doanh của bạn chưa như mong đợi, hãy làm việc chăm chỉ hơn, hãy hỏi, hãy học từ tuyến trên của mình, những người họ đang có kết quả kinh doanh tốt hơn, họ đang dẫn dắt chúng ta, và chúng ta hãy làm việc chăm chỉ hơn nữa, tập trung hơn nữa. Nếu chúng ta chưa có kết quả, chúng ta tiếp tục tập trung, chắc chắn kết quả kinh doanh của chúng ta sẽ thay đổi. Và hãy đi nhiều sự kiện hơn, làm việc nhiều giờ hơn, quan sát, đánh giá và đúc kết những gì mình làm, lý do vì sao mà nó chưa có kết quả. Và đừng bao giờ nghi ngờ về tương lai, đừng bao giờ nghi ngờ về tương lai. Và đối với những người mà đang có kết quả kinh doanh tốt thì đây không phải là lúc chúng ta nghỉ ngơi. Đối với những người mà đang hoàn thành 1 lần 2 lần giải ngoại hạng, ngồi ghế VIP được tuyên dương, đừng bao giờ nghỉ ngơi và chúng ta hãy làm việc như thể, đây là một câu nói của một thành viên rất là xuất sắc và Thoa cũng ngưỡng mộ trong Herbalife. Hãy làm việc như thể bạn đang không có một xu dính túi. Đó là lời khuyên dành cho những người mà đang hoàn thành giải ngoại hạng, đang có kết quả rất là tốt, đang có thu nhập rất tốt. Chúng ta hãy làm như thể chúng ta không một xu dính túi, và hãy làm gương cho những thành viên tuyến dưới của mình. Và giống như một chiếc xe đạp, nếu muốn giữ thăng bằng chỉ có một cách là liên tục tiến về phía trước, đúng không ạ? Và ngày hôm nay trong sự kiện Spectacular này các chị đã học được rất là nhiều bài học rồi, đúng không ạ? Anh chị nào đã ghi chép được rất là nhiều có thể giơ sổ của mình lên không ạ? Rất là đẹp, tôi ước gì các anh chị đứng trên đây và có thể nhìn xuống để thấy được khán phòng chúng ta, những con người chăm chỉ học hành, quá là tuyệt vời luôn. Các chị rất là tuyệt vời, nhưng mà mọi thứ sẽ không có gì thay đổi nếu mà chúng ta chỉ học và dừng lại ở năng lượng. Chúng ta hãy quay trở về cùng với những bài học mà chúng ta ghi chép được trong sự kiện này. Hành động mạnh mẽ, hành động quyết liệt, bám sát vào tuyến trên của mình, bám sát vào quy trình kinh doanh của mình, và hãy tập trung viết nên câu chuyện đời ai ạ? Đời mình. Và 5 năm sau đứng trên sân khấu này để mà chia sẻ câu chuyện của mình cho hàng ngàn người. Yes. Ở Spectacular vào 5 năm sau. Thoa đã từng có ước mơ đó, Thoa đã từng có khát khao đó, cũng có những lúc khó khăn, cũng có những lúc tưởng chừng như bỏ cuộc, và cũng có những lúc nghĩ là mình không làm được. Và bao nhiêu trong số các chị sẵn sàng quay trở về và hành động mạnh mẽ ha? Bên đây thì sao ạ? Bao nhiêu trong số các chị đã sẵn sàng quay trở về làm việc mạnh mẽ và viết lên câu chuyện đời mình? Các chị đã chắc chắn về điều đó chưa ạ? Các chị hãy lấy điện thoại của mình ra được không ạ? Đây là một phần không có trong kịch bản, và tôi hy vọng sau khi tôi nói phần này xong lần sau tôi còn có cơ hội được đứng trên sân khấu ạ. Các chị hãy lấy điện thoại của mình ra, mở trang cá nhân bất kỳ và ghi xuống một dòng trạng thái sau đây: tôi cam kết viết nên câu chuyện đời mình. Và ai đang sẵn sàng muốn thay đổi cuộc sống hãy inbox cho tôi và bấm nút đăng đi ạ. Anh chị kịp làm không ạ? Tôi cam kết viết nên câu chuyện đời mình. Và ai sẵn sàng thay đổi cuộc sống hãy inbox cho tôi và bấm đăng. Và tôi hy vọng là với dòng trạng thái này các chị sẽ có 1 hoặc là 2 giám sát viên trong năm 2025 ạ. Xin cảm ơn các chị đã lắng nghe câu chuyện của tôi. Và anh chị vỗ tay thật là lớn vậy ạ. Lỡ vỗ rồi vỗ lớn lên ạ. Cảm ơn các chị rất là nhiều vì lắng nghe câu chuyện của tôi ạ. Sự kiện ngày hôm nay chính là
phần ngay sau đây. Đó là phần cam kết hành động. Và để dẫn dắt phần này thì tôi xin được kính mời lên trên sân khấu hai con người rất là đặc biệt. Đó là giám đốc kinh doanh, xin lỗi, tổng giám đốc Formula Việt Nam và Campuchia anh Vũ Thắng, và giám đốc kinh doanh toàn quốc cấp cao chị Huỳnh Vân. Kính mời các chị ạ. Tuyệt vời. Anh chị đã kịp nâng cái dòng trạng thái là tôi muốn anh viết lên cái câu chuyện cuộc sống của mình chưa hả? Yes. Vâng. Một phần vô cùng tuyệt vời. Chúng ta đã có hai sự kiện, sự kiện Thành phố Hồ Chí Minh và sự kiện ở hôm nay ở đây Hà Nội. Và mỗi một diễn giả đã cho chúng ta một cái câu chuyện mà ngay cả những tôi là một nhân viên trong công ty, và tôi tin là rất nhiều nhân viên trong công ty ngồi đó lắng nghe và cảm thấy vô cùng xúc động, vô cùng được truyền cảm hứng trong công việc của chúng tôi phục vụ các anh chị sau này. Chúng ta đã trải qua một cái sự kiện với rất là nhiều những thông tin khác nhau, những cái kiến thức và những thông tin mà Ủy ban Hoạch định Chiến lược Quốc gia, Ủy ban đào tạo cùng với nhau, cùng với công ty muốn xây dựng lên để truyền tải đến các anh chị, giúp các anh chị trang bị thêm cái hành trang cho mình, tạo ra tâm thế vững vàng bước vào năm 2025. Thưa các anh chị thành viên, chúng ta đang đến rất gần với những giây phút khép lại của sự kiện khởi động Spectacular năm 2025. Khép lại những bài học, nhưng mà để mở ra cho các anh chị những phút giây bắt tay vào hành động, bắt tay vào hiện thực hóa mục tiêu, bắt tay vào viết nên câu chuyện của chính bản thân các anh chị, đúng không ạ? Và để làm cho cái khoảnh khắc này thêm phần long trọng và đặc biệt, tôi xin kính mời lên sân khấu các anh chị thành viên câu lạc bộ chủ tịch, các anh chị trong Ủy ban Hoạch định Chiến lược Quốc gia, xin trân trọng kính mời. Ngày hôm nay các anh chị đã nghe những cái từ khóa vô cùng quan trọng: thấu hiểu tầm nhìn cơ hội, nâng cao kiến thức dinh dưỡng, trau dồi kỹ năng kinh doanh, nêu cao tinh thần cống hiến và sống với những giá trị cốt lõi của đồng loại. Đó là những cái từ khóa mà tôi hy vọng là các anh chị đã đi xuống. Nhưng mà các anh chị đã chuẩn bị cùng lên sân khấu đi ạ. Nhưng mà các bạn giám đốc công ty cùng lên sân khấu ạ. Thưa các anh chị thành viên, trong khuôn khổ sự kiện khởi động Spectacular đầu năm 2025, một sự kiện chào xuân mới, một sự kiện mà tôi tin rằng các anh chị sẽ cảm thấy rất là nhiều năng lượng, rất là nhiều bài học giá trị. Hứa hẹn cho một năm 2025 của Formula Việt Nam chúng ta chắc chắn sẽ khởi sắc hơn nữa và thành công hơn nữa. Công ty có chuẩn bị phần quà là những thông điệp chắc lọc từ những bài học của sự kiện ngày hôm nay, được thể hiện, được design rất là đẹp trên những cái phong bì màu sắc và nêu bật ý nghĩa của năm từ khóa: tầm nhìn, dinh dưỡng, kỹ năng, cống hiến, giá trị cốt lõi. Và đây cũng chính là những từ khóa mà các anh chị nghe lặp đi lặp lại trong suốt cái sự kiện ngày hôm nay. Những thông điệp đó được thiết kế thành những chiếc kẹp sắt xinh xắn với mong muốn là các anh chị sẽ dùng những cái thông điệp đó, sẽ mang những cái thông điệp đó trên cái cuốn sổ tay, trên hành trang của các anh chị trong sắp tới. Các anh chị hãy lấy trong cái phần quà của các anh chị ra những cái phong bì màu sắc mà con miếng tay cho các anh chị ạ. Các anh chị thành viên nhóm của mình đã có chưa ạ? Các anh chị thành viên ơi, các anh chị lấy phong bì của mình ra. Và trên sân khấu thì tôi thấy các bạn DJ cũng đã mang những cái thông điệp được đựng trong những cái phong thư rất là xinh xắn như thế này. Và chắc là xin mời các anh chị S&P sẽ đại diện ngẫu nhiên để các anh chị có thể đọc theo các thông điệp và chia sẻ cùng với lại các anh chị thế này thôi, thành viên ở bên dưới ạ. Dạ em thấy chị câu lạc bộ Vũ Thị Phương hôm nay chị mặc một chiếc áo dài màu nhung đỏ rất là sang trọng, rất là quý phái, và chị chọn cho mình một cái màu sắc rất là Herbalife. Các chị một cái phong thư màu xanh nhạt, và chị có thể đọc cái thông điệp mà chị nhận được không ạ? Trước
hội chủ tịch chị Vũ thường đọc. Ai có phong thư màu xanh nhạt mà các chị lấy ra. Rồi, bây giờ xin mời xin Vũ Thương mời chị đọc phong tiếp này ạ. gìn giữ giá trị, nâng tầm tư duy. Cảm ơn chị Vũ Thương, gìn giữ giá trị nâng tầm tư duy. Và tôi thấy thành viên câu lạc bộ trưởng tịch 6 Diên Cương 30K anh Hoàng Trọng Hải đã chọn cho mình một cái chiếc phong bì với màu sắc rất là rực rỡ màu vàng, và không biết thông điệp của anh Hoàng Trọng Hải trong cái phong bì màu vàng là gì ạ? Ai có phong bì màu vàng ạ? Màu vàng đã mở ra, chúng ta cùng đồng đo cùng tôi được không ạ? Xem có đúng không, có trùng nhau không? 1, 2, 3, ghi nhận cống hiến, lan tỏa niềm tin. Và một chiếc áo giày đỏ nữa cũng xuất hiện trên sân khấu. Và tôi cũng rất là muốn nghe thông điệp đến từ thành viên câu lạc bộ chủ tịch chị Nguyễn Thị Mai Hương xin hỏi thông điệp của chị là gì, và phong thư của chị Mai Hương cũng rực rỡ không kém đó anh chị, một cái phong thư màu cam ạ. Ai có phong thư màu cam ạ? Hương rất tâm đắc với cái thông điệp này ạ, và có thể quay sang bên này đúng không? Ở trên bên này, cái này là các thành viên mới á, phải không ạ? Và thông điệp này thực sự là Hương muốn dành cho các anh chị ạ. Nếu các anh chị ở bên này là các thành viên mới đúng không ạ? Hãy vững vàng kỹ năng, sẽ mạnh mẽ tiến bước. Cảm ơn chị Hương. Và hình như là chúng ta còn một cái phong bì màu đỏ nữa cũng rất là đẹp, và em xin mời thành viên nhóm chủ tịch Ba Kim Cương 20K anh Nguyễn Chí Thắng ạ. Phong bì màu đỏ đâu ạ? Anh chị có phong bì màu đỏ đâu ạ? Phong bì màu đỏ đâu ạ? Phong bì màu đỏ đâu ạ? Anh chị phong bì màu đỏ đâu? Màu đỏ là màu đặc trưng của năm nay nha các chị nhé. Chúng ta cùng đọc nhau. 1, 2, 3. Thấu hiểu tầm nhìn, đón đầu tôi. Màu đỏ chứng tỏ là có vỏ nữa đúng không các anh chị? Và chúng ta sẽ có một cái thông điệp màu xanh chứng tỏ là Herbalife Việt Nam của chúng ta vẫn luôn lên xanh, vẫn luôn giữ cái màu xanh của sự tăng trưởng ạ. Và em xin mời thành viên nhóm chủ tịch Hai Kim Cương 20K anh Đàm Ngọc Lân ạ. Màu xanh đó. Màu xanh là màu của thành công ạ. Anh chị nào có cùng màu xanh giống tôi ạ? Chúng ta hãy cùng nhau đọc lên được không ạ? Dinh dưỡng lành mạnh, nuôi dưỡng thành công. Và ngay từ giây phút này, xin được mời tất cả các chị thành viên nhóm chủ tịch, các thành viên trong ban lãnh đạo của công ty. Rob, please come to the stage. Xin mời các anh chị thành viên nhóm chủ tịch, các anh chị trong ban giám đốc của Herbalife Việt Nam cùng tiến lên sân khấu, cũng như là tân chủ tịch của tập đoàn Herbalife chúng ta ông Rob Levy. Các anh chị cùng bước lên sân khấu